giá vàng sẽ tăng mạnh nếu Israel thực hiện điều này vào cuối tuần. Trong mấy ngày gần đây, cuộc chiến lớn nhất Trung Đông có dấu hiệu hạ nhiệt, ngoại trừ việc Iran đang đáp trả vào những khu vực bệnh viện phía nam Israel và các cơ sở tình báo. Trước sức ép đến từ Iran, sự xuất hiện của Hoa Kỳ đối với Israel hiện tại là vô cùng quan trọng. Một kế hoạch hiện tại của Israel đang vẽ ra khiến cho hai bên có thể rơi vào một mất một còn. Israel đang có một kế hoạch cực kỳ nguy hiểm, đó là tấn công cơ sở hạt nhân Fordow của Iran, và muốn tấn công khu vực này thì phải cần có sự hỗ trợ của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, Israel thể hiện dã tâm rằng nếu Hoa Kỳ không tham gia thì quốc gia này sẽ tự mình tham chiến. Cụ thể, vào ngày 20 tháng 6, hai nguồn tin an ninh của Israel cho rằng hy vọng Hoa Kỳ có thể sử dụng hỏa lực vượt trội của mình để phá hủy cơ sở hạt nhân ngầm của Iran. Và điều này dự kiến sẽ được thực hiện trong vòng 48 đến 72 giờ muộn nhất kể từ ngày hôm nay. Mặc dù đã có những dấu hiệu hạ nhiệt đáng kể, tuy nhiên Israel luôn rất khó đoán. Bằng chứng là quốc gia này đã hủy diệt Hamas và Hezbollah một cách đầy bất ngờ. Cho nên với những kịch bản xấu nhất, tôi cho rằng Israel hoàn toàn có thể tấn công khu vực này của Iran. Ngoài ra, tại eo biển Hormuz của Iran, nơi chiếm 20% tổng lượng giao dịch dầu qua đây, khối lượng giao dịch hàng ngày đã tăng lên khoảng 50%, đề phòng cho trường hợp bất trắc. Việc giá dầu vẫn đang không ngừng tăng, thể hiện cho chúng ta một điều là cuộc chiến vẫn chưa đến hồi kết. Các tổ chức tài chính lớn trên thế giới hiện tại như JP Morgan hay HSBC đều khuyến cáo rằng chúng ta nên dự trữ vàng trong danh mục đầu tư của mình, đặc biệt là với những diễn biến rất khó lường trong quý 2 và quý 3 năm nay. Trong một thị trường tài chính đầy biến động, mọi sai lầm có thể dẫn đến những rủi ro không đáng có. Chính vì vậy, hãy follow kênh và tham gia cộng đồng để nhận được những phân tích nhanh, chuyên sâu và chính xác nhất thị trường.